parler de l'abdomen normal. Đầu tiên mình nói về cái bụng bình thường. Et puis après, je montrerai quelques images pathologiques. Và sau đó thì nó sẽ đề cập một số cái hình ảnh bất thường. Alors, en France, on a ce qu'on appelle des critères du Collège national français d'échographie pétale. Thì ở Pháp thì người ta tuân theo các cái tiêu chuẩn của cái quy trình của cái hội siêu âm của Pháp. Qui pour chaque trimestre nous donne une guideline d'images et d'items qui doivent être marqués dans le compte-rendu. Thì trong từng cái quý của thai kỳ thì người ta đưa ra những cái gọi là cái quy trình khảo sát mô tả trong cái điều kiện của là những cái gì bắt buộc phải mô tả theo từng quý. Et sur cette base-là, je vais vous montrer les images indispensables qu'il faut montrer, mais aussi quelques éléments que l'on peut voir en plus. Thì những cái hình ảnh thay sẽ giới thiệu những cái bắt buộc là những cái cơ bản, sau đó đây có những chi tiết sâu hơn. Alors, donc comme je vous le disais, l'iconographie doit être associée au compte-rendu d'échographie et on doit avoir un certain nombre de clichés, que ce soit au premier trimestre, au deuxième trimestre, au troisième trimestre, on va les détailler, qui montrent les éléments indispensables qui doivent être présents dans un compte-rendu. Tức là ở đây trong cái điều kiện của bắt buộc là phải mô tả và chụp những cái ảnh, bắt buộc phải có những cái ảnh, ví dụ vì một thai kỳ là phải có ảnh như thế này, vì hai, vì ba là phải có những cái ảnh đầy đủ như thế này. Et pour déterminer ces clichés qui sont indispensables au compte-rendu, il y a des guidelines qui ont été faits, en particulier pour deux éléments que sont la coupe axiale de l'abdomen. Thì trong cái yếu thì một cái hình ảnh bắt buộc phải có là đó là cái hình ảnh cắt qua cái chu vi của bụng như thế này. Vous allez voir, on va en reparler tout à l'heure. En particulier, il y a des items bien précis qui permettent de dire oui, cette coupe est normale, non, cette coupe est anormale. Thì trong cái phiếu phải ghi rõ những cái trong cái hình ảnh như thế này nó có chính xác hay không, đúng hay là không đúng. Alors, à la fois sur la coupe du périmètre abdominal transverse, mais aussi, lorsqu'on explore l'abdomen, on explore les reins. Thì thêm đó là đặc biệt trong quý 2, quý 3 là ngoài cái cúp mà cái mặt cắt mà để có cái đuôi của bụng thì phải có cái mặt cắt đi qua hai cái thằng như thế này. Donc les aspects échographiques normaux au premier trimestre. Và đây một số cái hình ảnh bình thường bụng của từng cái vị của thai kỳ. Il y a des structures qui sont visibles obligatoirement en dépistage. Thì có những cái cấu trúc mà mình phải nhìn thấy được trong cái con số trong kỳ 1. Alors, en dépistage, qu'est-ce qu'on nous demande? De voir la paroi abdominale antérieure. Thì trong cái khi con số kỳ 1 thì mình phải thấy được cái thân bụng phía trước. Comment on peut la voir? Soit sur une coupe transversale habituelle ou sur la coupe sagittale médiane. Thì cái để quan sát thân bụng phía trước thì mình có thể quan sát cái mặt cắt nam hoặc là mặt cắt dọc. Et qu'est-ce que l'on va repérer? C'est l'intégrité complète de la paroi antérieure avec, sur la coupe sagittale, la sortie des vaisseaux ombilicaux, les artères et la veine, et au niveau de la paroi antérieure, au niveau de la veine ombilicale, la paroi est bien lisse et bien fermée. Thì cái mặt cắt mình quan sát thân bụng được thì nó phải quan sát được cái độ ẩm của dòng máu của tiết số nó ẩm vào cái thân bụng của tiết số ở đây, và trên mặt cắt này mình cũng thấy được cái tình là số trong thân quan sát cái xử lý của cái thân bụng. Donc, ce qu'il faut retenir au premier trimestre, qu'il faut faire attention, c'est de ne pas se faire piéger par la hernie physiologique. Thì trong quý 1 này nó có một cái bệnh mà mình nếu không biết có thể nhầm, đó là cái thoát vị rốn sinh lý. Alors, cette hernie physiologique disparaît
à 12-13 semaines, mais elle peut persister sous la forme d'une toute petite hernie, et ne pas prendre ça pour de la pathologie, on est à la limite des images qui sont présentes et qui vont disparaître après. Khi được cái ung thư một cái nó có thể quan sát thấy cái tuổi thọ kỳ rồi đây, nhưng mà đây là có cái độ sinh lý khi nó sẽ biến mất sau cái ung thư 12 hoặc là thậm chí ung thư 13, thì khi mà được cái ung thư 11, 12 nó thể quan sát nên nó cũng bùi cái đó nó có cái độ, nhưng mà thường thường cả thêm là cái nhỏ nó không có lớn. Oui, on la voit bien lorsqu'on utilise le 2D standard. Hein. Vous voyez, on la voit bien ici. Ça fait une petite oursure. Et puis lorsque le 3D apporte pas grand-chose, mais c'est essentiellement le 2D qui montre cette petite image, là, vous voyez, comme ça, avec le cordon qui s'en va dessus. Thì ở đây là cái nó ung thư 11 nên quan sát nó thấy cái thoát vị nó cái hình cấp dọc, cấp ngang và tại tàu AD cái này, thì đây là gọi là có cái số sinh lý bình thường thì chúng ta được đi. Donc s'il y a deux clichés qu'il faut mettre dans le compte rendu au premier trimestre, ce sont ces deux clichés-là. Trong cái kỳ một tháng kia thì áp dụng phải có chụp được hai cái thế nào quá bột, đó là một cái thế nào cũng cắt ngang, thế này cắt dọc và đi qua cái rổ như thế này. Alors, à côté de ces images indispensables, il y a un certain nombre d'éléments que l'on peut voir et qui peuvent être source soit d'erreurs, mais aussi de début de diagnostic. Thì trong cái thế nào áp dụng cái việc đó thì mình phải quan sát một số cái cấu trúc mà mình có thể nhìn thấy được để nó giúp đỡ trong cái cảnh đó. Alors, un élément que l'on voit habituellement, c'est l'œsophage. Và cái cấu trúc thứ nhất mình phải quan sát thấy giúp đỡ trong cảnh đó là cái thực quản. Alors, sous la forme d'un double zone hyper-épogène avec un double liseré, on voit bien ici, on voit bien là, vous voyez ici. Thì thực quản bên trên mình thấy họ được cái hình ảnh hai cái đường mặt song song như thế này, video đang song song như thế này, hai đường mặt. Qui part de la zone oropharyngée et qui descend jusqu'au diaphragme. Nó đi từ cái vùng hầu họng ở đây cho đến cái vùng con bị thực quản đây, con bị gai đó. Et lorsqu'on est sur un plan sagittal strict, on peut voir les coupoles diaphragmatiques ou du moins l'interface thoraco-abdominale. Và cái mặt cắt dọc này mình qua cái thực quản các con có thể quan sát được cái cơ hoành không cách bụng ngực. Vous voyez sur un cliché standard pris au hasard, au moment de la mesure de la nuque, on voit ici. Voilà. Và đây là mặt cắt dọc từ trên vai mình thấy được cái lớp mơ gãi, mình hay gọi là đồ mơ gãi đấy. Và đây là cái thực quản song song như vậy, hai là song song. Alors, dire que l'on va faire un diagnostic au premier trimestre d'une anomalie de l'œsophage, non. Mais ça renseigne quand même de se dire, oui, on a vu la structure. Tức là trong cái quỹ bộ thực quản, trong quỹ bộ khác kỳ thì để mình chặn vào các các thương thực quản thì mình chưa được đặt ra. Tuy nhiên mình có thể quan sát được, mình có thể theo dõi về sau đó. Alors, qui dit œsophage dit déglutition. Et au premier trimestre, on peut très bien voir les mouvements de déglutition du petit fœtus. Et on voit bien les petits mouvements de déglutition. Trong cái quỹ bộ khác kỳ quan sát được cái động tác nuốt từ đấy. Qui dit déglutition, on doit pouvoir voir l'estomac au premier trimestre. Trong kỳ một mình cũng quan sát được cái dài dài cái mặt cắt ở đây. Si on fait un bon plan de coupe au niveau de l'abdomen, on doit voir qui passe par la veine ombilicale et l'estomac, on doit pouvoir faire ce cliché-là. Nếu mà một cắt đẹp được thì mình ngoài cái thời gian mình có thể quan sát được cái từng đợt số ở đây, đi qua cổ bụng đây. Et sur les pieds, on voit la veine. Alors on ne voit pas nécessairement la bifurcation du tronc, mais on voit la veine ombilicale et on voit l'estomac. Chú ý đến cái mặt cắt chụp thì cái từng đợt số là mình không thấy
được cái độ cảm vào cái nếu ta thấy cái độ cảm vào nên nó hơi thấp nên chỉ là nó chỉ thấy cái độ mà nó trải lên cái trên như vậy là chụp con nó thấy chi nó thấy được cái từ độ nó đến cái độ cảm vào cái độ là nó cảm nó không đủ chụp. À l'inverse, c'est pas parce qu'on ne voit pas l'estomac au premier trimestre que l'on va dire qu'il y a une anomalie. Nếu nó không thấy cái da trên nó chứa vôi là cái độ nó bất thường. Si on fait un balayage transversal axial, vous voyez à un moment donné, on passe par le cholestérol, les membres, le thorax, et on a ici, hop, voilà, on a vu passer la coupe transverse abdominale. Khi mình quẹt từ mặt cắt từ đầu đến đến đầu như vậy thì nó sẽ đi qua được cái con bụng mà mình sẽ có sẵn được. Alors un autre élément, alors là c'est vraiment pour le diagnostic, au premier trimestre ça n'a pas tellement son importance, mais c'est simplement pour montrer de l'imagerie. On peut voir au premier trimestre, arriver à voir au premier trimestre le pancréas. Một cái cấu trúc mà mình có thể có sẵn được thì mà các ra thì cũng hơi khó nhưng cũng không đòi hỏi đó là cái bì ở đây. Voilà, vous voyez il est ici, on a l'estomac, on a les deux reins qui sont là, et on devine ici une petite zone hyperécogène qui correspondrait au pancréas. Thì nếu mà các bạn thấy đây là hai cái thằng hai bên cái tùy nó nằm ở đây hơi tăng thôi không một chút. Autre élément qui est visible au premier trimestre, c'est l'aspect un petit peu hyperécogène des anses intestinales. Thì trong cái bụng mình có thể có sẵn được cái ruột nó gồm những quái ruột nó nắm thôi ống như thế này. Alors, la présence des anses hyperécogènes, c'est naturel au premier trimestre. Elles peuvent être un petit peu plus hyperécogènes dans une situation bien particulière. C'est lorsque les dames ont saigné au premier trimestre, lorsqu'il y a eu des métroragies au premier trimestre. Il y a une diffusion à travers des membranes du sang et des leucodérines. Le petit bébé, comme je vous ai montré, il déglutit le liquide et ça se retrouve au niveau des anses intestinales qui sont un peu hyperécogènes. Như vậy thì bắn vừa ống trong ruột mình có thể giải thích thì cũng có thể nó hơi bắn nhiều hơn một chút nhưng mà đó là không phải là vấn đề điều lý bởi vì sao trong cái quá trình mà mang thai của vì đâu là hay thì nó có hay xuất hiện bên trong cái bụng ổi khi đứa bé nó nuốt cái nó xuất hiện đó và nó có cái hemoglobin ở trong ruột thì khi này thì bắn vừa đó là xuất hiện được chưa? Dans le même ordre d'idées, on peut voir le foie et l'ébauche de la vésicule dès 13 semaines. Thì một cái quá sẵn lớn có thể thấy đó là cái gan và cái túi mật. Vous voyez là aussi, on voit sur ce cliché-là l'aspect un petit peu hyperécogène et tubulé au niveau des anses intestinales. Vous voyez ici. Là. Thì ở đây mình cũng có thể thấy được đây là rõ hơn. Đây mình thấy cái ruột nó nắm hơi ấm như thế này nó sinh lý bên đường, đây là túi mật, còn đây là gan. Dernier élément que l'on peut voir au premier trimestre, ce sont les reins, sous forme de deux petites zones dans la coupe transversale basse, moyenne, je veux dire. On a deux zones qui sont un petit peu plus hyperécogènes. Vous voyez ici, on les voit là, je les ai surlignés, en coupe sagittale ou en coupe transversale. Và một cái cấu trúc mình có thể thấy được đó là phần hai bên và các nang nó hơi tăng hơn như thế này và cái bản chất béo cơ bản sẽ thấy đó. Au premier trimestre, les reins paraissent un petit peu hyperécogènes, mais on ne voit pas encore la différenciation corticomédulaire de façon précise. Trong kỳ 1 thì mình thấy cái phần cấu trúc bên dương của nó tăng hơi ấm nhẹ một chút, mình chưa thấy được cái sự phân biệt tùy ngọ rõ trong cái kỳ 1 và 2. Voilà, vous voyez les reins. Hai cái phần như thế này. Vous allez voir ces éléments que l'on voit au premier trimestre. Et ben on va les retrouver au deuxième et au troisième trimestre avec leur différenciation et leur évolution. Et c'est pour dire que dès le premier trimestre, tous les éléments sont en place et ils ne vont simplement que se développer au deuxième et au troisième trimestre. Như vậy thì trong kỳ của các vị hay nhắc lại về phần chưa có phân biệt vì ngọt rõ khi trong kỳ của hai kỳ các cái cấu trúc nó đã có hiện rồi tuy nhiên thì nó cái
chỉ hai cái má thì nó tiếng viên và má viên thì trong video nó có đầy đủ cả rồi. Et quand je disais hier ou avant-hier, les anomalies du deuxième trimestre, 40%, elles sont déjà installées au premier trimestre, simplement pour montrer les images. Thưa thầy sẽ